Chào anh em thợ máy và các bạn nhé. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn xử lý một vài cái bệnh tật ở trên con xe Abarth trước màn hình đây các bạn nhé. Tôi sẽ nói chậm lại cho các bạn dễ hiểu, mời các bạn chú ý theo dõi. Để xử lý được thì chúng tôi cũng đã tháo một vài thứ trên chiếc xe này ra rồi các bạn nhé. Bây giờ chúng tôi sẽ kiểm tra phần bên côn này đầu tiên. Chúng tôi tháo ra kiểm tra xem như thế nào các bạn nhé. Mà con xe này là đi rất là khó chịu và đi khó đi nó không được như trước nữa các bạn nhé. Có vấn đề khác lạ là phải đến đây chỉnh sửa ngay các bạn nhé. Đầu tiên chúng tôi sẽ tháo ra xử lý để kiểm tra cái phần gió này trước. Chúng tôi đã tháo sẵn rồi các bạn. Đây các bạn quay gần đây, đây các bạn nhìn cái lọc gió này nhé. Cái lọc gió này là từ lúc mua đến bây giờ là chưa một lần nào tháo ra và chưa một lần nào vệ sinh xịt rửa gì cả, cho nên là nó đen kín như thế này các bạn nhìn này. Đây, lọc gió này là nó dẫn đến là nó hút vào, quay vào, nó vào cái buồng đốt, thì là nó có kim phun vào buồng đốt là hay bị tắc kim phun các bạn nhé. Đây là cái lọc gió này vứt luôn, bỏ luôn. Tiếp theo nữa là cái phần này chúng tôi cũng đã tháo sẵn rồi. Bây giờ chúng tôi quay video cho video đỡ dài các bạn nhé. Đây là cái phần côn nhé các bạn nhé. Đây là cái phần côn. Phần côn này nó có côn trên và côn dưới, cả tháo dần ra các bạn nhé. Đấy, các bạn nhìn cái chuông côn, đây là cái chuông côn ngoài. Chuông côn của xe ga nó rất là mịn như thế này là ok các bạn nhé. Nếu mà nó sần thì các bạn phải đi tiện lại, còn nó mịn như thế này các bạn nhé, mịn như thế này là không vấn đề gì. Đây là cái quay bàn, đây các bạn nhé, bài văng 1 này, 2 3 là các bạn nhìn cái má này, má tít này, này vẫn là còn ok. Cái bộ phận đằng sau này là ok này, không vấn đề gì các bạn nhé. Tiếp theo tôi sẽ tháo phần trên này. Thông báo với các bạn là chiếc xe này đi là đè rất khó lổ các bạn, đè nó kéo dài mãi mới lổ được. Mất phần trên này để kiểm tra dây qua các bạn nhé, kiểm tra mọi thứ trong này luôn. Đấy các bạn nhìn nhé, cái mâm này, cái mâm ngoài nó có một cái gân lên, cái gân này các bạn nhé. Gân bình thường nếu như mà các bạn muốn ngon, các bạn thay cả cái mâm này là đẹp nhất, hoặc là các bạn đi tiện lại, các bạn tiện từ đây đến đúng cái vị trí này các bạn nhé, tiện từ mép này đúng đến vị trí này thôi là các bạn tiện phẳng. Các bạn hiểu chưa? Các bạn tiện phẳng vòng quanh như này để cho xe chạy nó ngon hơn. Còn nếu để bình thường không chạy, không cần, các bạn không cần tốc độ, các bạn không cần tải nhiều thì các bạn để nguyên này cũng được, chạy vẫn không sao. Nếu các bạn muốn chạy ngon hơn thì các bạn đi tiện, các bạn đi phay phẳng cái này lên các bạn nhá. Nhưng mà chiếc xe này chủ xe không đi mấy, không cần như vậy, cho nên là cái này để nguyên được các bạn nhé. Trường hợp mà tiện phay cái đấy cho nó phẳng lên là dành cho những dân chơi tốc độ các bạn nhé. Nó quay vào cái dây cô này. Đấy các bạn nhìn dây cô này, nó bị ghé đây này. Đấy nha, dây cô này là vứt luôn rồi. Đây vẫn dây theo xe các bạn nhé. Dây cô này là vẫn dây theo xe và cái dây này. Sau tôi sẽ thay cho khách dây chính hãng luôn các bạn nhé. Đây nó bị ghẻ này, bỏ luôn, không dùng được nữa các bạn nhé. Riêng cái dây này bỏ luôn. Tiếp theo nữa
cái phần bi côn nha các bạn nhé. Đây là phần bi côn. Như cái mâm này vừa nãy tôi cũng bảo với các bạn rồi nhé, hai cái mặt này nó úp là dây qua nó ép vào đây, đúng chưa, nó ép dây qua vào đây, cái mặt này các bạn nhé. Các bạn muốn chạy ngon các bạn phay phẳng cái mặt này, các bạn phay phẳng, các bạn hình dung được, các bạn phay phẳng lên xe chạy ngon hơn, lúc nào ngon hơn. Quay này. Đây kiểm tra bi côn các bạn nhé. Bi côn thì nó, các bạn kiểm tra ba cái miếng nhựa kẹp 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 nhựa này, trượt nhựa này, nếu mà nó méo hoặc nó bị làm sao là các bạn phải thay luôn. Như đây ba cái này là phải thay luôn rồi các bạn nhé, ba cái kẹp nhựa kẹp trượt này phải thay luôn ba miếng này đây, đúng chưa. Còn cái sắt này không phải thay các bạn nhé, ba cái miếng này là phải thay này. Tôi gài vào đây đã, ở đây cho gọn thôi, hướng dẫn các bạn, cho các bạn xử lý và cho nhanh gọn các bạn nhé. Đây bi côn này các bạn nhé. Quay gần. Bi này bị như thế này, bị méo rồi các bạn nhé, bị méo rồi. Bi này phải thay luôn rồi các bạn nhé, thay luôn bi này 6 viên, méo rồi, thay luôn 6 viên này các bạn nhé, thay luôn 6 viên này, gài vào đây là 6 viên này là phải thay rồi. Đấy là cái phần bên côn các bạn nhé, bên côn nó có những chi tiết như thế này là cần phải thay sửa như vậy các bạn nhé. Quay vào đây gì trong cái trục biên này các bạn nhé. Nhiều xe tháo ra là cái phốt này nó bị kém, này dầu chảy qua đây, dầu nhớt nó chảy qua đây, chảy dần qua đây, chảy ra ngoài, nhưng mà cái phốt này là chưa bị làm sao, để nguyên các bạn nhé. Đây nữa, cái phốt này cũng không làm sao, các bạn để nguyên nhé. Khi mà tháo ra thì các bạn kiểm tra hết tất cả cái khu vực này. Đấy, bây giờ tổng hợp lại các bạn nhé, tổng hợp lại bên côn con xe này là thay qua một, thay bên côn là hai các bạn nhé. Và nếu như các bạn nào muốn ngoan hơn nữa thì các bạn đi phay thẳng cái mặt luôn này, các bạn là như vậy các bạn nhé, phay thẳng hai mặt luôn này, tại vì cái lô nó trúng rồi các bạn nhé. Xong cái phần côn và phần đó nhé, phần lòng đó là nó đen như thế này, nó hút vào động cơ dân. Thứ nhất là xe này đè có độ, thứ hai là kim phun chắc chắn sẽ bị tắc. Bây giờ tôi sẽ tháo kim phun kiểm tra tiếp. Nào quay vào đây, tôi sẽ tháo kim phun. Kim phun là nó ở chỗ này các bạn nhé. Cái lọc gió vừa lấy nó đen xì rồi, từ lúc đi đến bây giờ mới thay lần đầu tiên. Mà trong khi đó tôi nhắc nhở các bạn từ cái lọc gió của dòng Sega này tầm 3 tháng là các bạn phải kiểm tra một lần. Quá 3 tháng là khi mà tháo ra là phải thay luôn các bạn nhá. Đây phần kim phun, quay gần vào đây, quay gần đấy, quay gần nữa vào, gần nữa. Đây các bạn nhìn nhá, đây cái đầu kim phun này nó bẩn này, nó cặn này, nó hút từ cái gió kia vào đây, các bạn nhìn thấy chưa. Đấy như thế này là nó bơm xăng vào đây nó không đều, cho nên là đè khó lổ, đè dai và khó lổ là cái hiện tượng như vậy nhé. Xe này đè rất dai, đè rất khó lổ. Bình ắc quy trong đó ắc quy rất khỏe nhưng mà đè rất khó lổ. Đây là cái kim phun nó bị tắc từ cái đầu rồi. Bây giờ thử xem là cái độ bơm xăng nó như thế nào. Đây em quay vào đây, quay vào cái đầu đen này nhé. Đấy. Bây giờ tôi sẽ mở khóa, tôi đè thử xem xăng nó phun như thế nào các bạn nhé. Đây các bạn xem cái độ xăng bơm ra nhé, hầu như là không nhìn thấy. Gần một tí nữa, gần một tí nữa rồi, đấy như đấy nhá. Và các bạn để ý xem, tôi thử xem nó như thế nào. Đấy các bạn nhìn nhé, hầu như là cái độ xăng nó bơm ra cái đầu bếp phun này là
hầu như là không nhìn thấy các bạn nhé. Đấy là lý do mà chiếc xe này đề rất khó lổ các bạn nhé. Phương pháp xử lý cái bếp phun này các bạn nhé, các bạn tháo này ra. Tháo thì trong kênh tôi có video tháo, các bạn tháo này ra, các bạn mà xúc rửa lại cái kim này các bạn nhé, tháo rác này ra là được, rất là đơn giản thôi. Cái này thì lát nữa tôi sẽ mang đi tôi xử lý, tôi sẽ xử lý sau các bạn nhé. Xử lý cái này nó cũng đơn giản rồi, quan trọng là mình phải biết cái xử lý chỗ nào các bạn nhé. Đấy là cái phần mà khó lỗ, xăng bơm xăng nó phun ra, nó phun yếu, nó bị cặn bã ở trong cái này, từ cái lọc gió nó hút vào đây, cặn bã ở đây các bạn nhé. Đấy là cái vấn đề thứ hai, chiếc xe này nó là đề dai và khó lỗ. Tiếp theo nữa là tôi sẽ hướng dẫn các bạn kiểm tra đến cái bảng, là kiểm tra đến cái phần ắc quy này các bạn nhé. Kiểm tra đến phần ắc quy như thế này. Đây tôi sẽ đề thử và tôi sẽ kiểm tra ắc quy luôn các bạn nhé. Chính vì xe nó đề dai khó lỗ lệ như này cho nên là ắc quy nó cũng không tải nổi mà nó nhanh xuống điện các bạn nhé. Đây tôi sẽ, đây là bình ắc quy tôi đo là 12V 5A các bạn nhé. Bây giờ tôi sẽ ấn đề, tôi mở khóa tôi ấn đề này. Các bạn xem đồng hồ xem ắc quy nó xuống này. Đấy, xuống còn 6V các bạn nhé. Đấy, bây giờ để nguyên này, không đề này, là 12V bắt đầu lên các bạn nhé, lên đủ như vừa lấy luôn. Bây giờ tôi lại đề một phát nữa này. Đấy, ắc quy xuống còn có 6V thôi các bạn nhé. Kết luận rằng là cái ắc quy này cũng hỏng luôn rồi, chưa hỏng hẳn nhưng mà ắc quy này nó không giữ được điện nữa. Nó là do, xuống đây quay lên, nó là do cái kim phun này nó bị tắc các bạn nhé. Kim phun này nó bị tắc là phải xúc rửa lại. Chính vì nó bị tắc như thế này cho nên là dẫn đến là xe nó kéo rất là nặng, cho nên là ắc quy nó rất là tốn điện các bạn nhé. Như vậy là vừa rồi tôi hướng dẫn cho các bạn cách kiểm tra và xử lý cái bệnh, một số bệnh ở trên chiếc xe Avalette này các bạn nhé. Đó là kim phun bị tắc này, và bình ắc quy thì do kim phun bị tắc, đề khó lỗ, đề dai khó lỗ nên là bình ắc quy nó cũng hỏng luôn rồi, không giữ điện nữa các bạn nhé, yếu rồi. Tiếp theo nữa là cái phần bên côn lọc gió này, dây co loa các bạn nhé, phải thay. Đấy. Các bạn đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh để các bạn xem những video tiếp theo miễn phí các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những clip tiếp theo.